Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, trận combat giữa Quỷ Lệ và Vạn Kiếm Nhất diễn ra hết sức quyết liệt. Như chúng ta cũng thấy, ngoài việc nam chính vận dụng thành thạo và hợp nhất công pháp của ba nhà Phật, Đạo, Ma Gia, thì xuyên suốt cuộc chiến, Vạn Kiếm Nhất đều trên cơ. Thế nhưng vì sao Lâm Kinh Vũ khi đến lại gào thét tên Trương Tiểu Phàm? Đây rõ ràng là một sự hiểu lầm. Thực chất, người kết liễu sinh mạng của Vạn Kiếm Nhất chính là Quỷ Tiên Sinh. Thấy thiếu niên này đến, Quỷ Tiên Sinh lập tức bỏ chạy. Ông ta cố ý phát ra tiếng động. Khoảnh khắc Lâm Kinh Vũ liếc mắt qua, chỉ thấy chiếc áo choàng quen thuộc của Quỷ Lệ. Vì thế, Lâm Kinh Vũ lập tức cầm trảm long kiếm điên cuồng đuổi theo. Cũng trong lúc này, thì yêu thú đã tấn công đến sát chân núi Thanh Vân Sơn. Đám thiếu niên thiên tài như Tăng Thư Thư, Lục Tuyết Kỳ, Tiêu Giật Tài đã xung phong lên đầu sóng ngọn gió để chống đỡ. Thế nhưng lần này, bầy yêu thú kéo đến cực đông, dẫn đầu chúng là những con quái vật khổng lồ với sức mạnh kinh thiên động địa. Bức tường phòng thủ của phe chính đạo bị phá vỡ tan tành chỉ trong nháy mắt. Giữa lúc tuyệt vọng, Lục Tuyết Kỳ đột nhiên lao vút đi như một tia chớp, một mình xông thẳng về phía Bạch Cốt yêu xà. Tiêu Giật Tài và Tăng Thư Thư vội vàng lao lên hỗ trợ cô nàng. Ba đại cao thủ trẻ tuổi hợp lực chiến đấu với Bạch Cốt yêu xà. Thiên Gia Thần Kiếm chém nứt cả xương cốt của con quái vật, nhưng sức mạnh của nó vẫn quá khủng khiếp. Cả ba người liên thủ vẫn bị đánh cho chật vật khốn khổ. Thấy tình thế nguy cấp, từ trên đỉnh núi, Đạo Huyền chân nhân cuối cùng đã ra tay. Ông phất lệnh, hàng chục vị trưởng lão đồng loạt lao xuống tham chiến. Cục diện lập tức đảo chiều, các đại yêu thú lần lượt bị tru diệt, toàn bộ yêu thú bị dồn ép vào đường cùng. Nhưng ngay khi phe chính đạo tưởng rằng đã nắm chắc phần thắng, mây đen trên trời đột nhiên tan ra, một luồng xoáy khổng lồ xuất hiện. Từ trong đó, một thân ảnh thiếu niên anh tuấn với mái tóc bay trong gió từ từ hiện ra. Ngay khoảnh khắc hắn xuất hiện, toàn bộ yêu thú trên chiến trường, số đang hung chiến cũng đột nhiên dừng lại, tất cả ngửa mặt lên trời hú vang, phủ phục chiêu bái. Đám người chính đạo ai nấy đều biến sắc. Chứng kiến một màn này, Đạo Huyền chân nhân nheo mắt, lẩm bẩm nói: đây chính là thú thần. Cùng lúc đó, ở tại ảo Nguyệt Động Phủ, Quỷ Lệ vừa tiến vào thì lập tức bị nhốt trong một thế giới ảo mộng. Những ảo cảnh đau đớn nhất trong đời hắn lần lượt hiện ra: cha mẹ, sư phụ, Điền Bất Dịch, sư nương Tô Nhi, sư tỷ Điền Linh Nhi, và cuối cùng là bóng hình người con gái đã khắc sâu vào tâm khảm. Mỗi một lần đối mặt, hắn đều phải tự tay phá nát ảo ảnh. Mỗi một lần xuyên qua, hắn lại hộc ra một ngụm huyết sắc. Nỗi đau như xé nát tâm can. Sau khi phá tan ảo ảnh cuối cùng, Quỷ Lệ đã thoát ra khỏi thế giới nội tâm. Ở bên ngoài, cuộc truy đuổi của Lâm Kinh Vũ đã dẫn hắn đến ảo Nguyệt Động Phủ, cấm địa tuyệt đối của Thanh Vân Môn. Ngay khi Quỷ Lệ trở lại hang động thực tại, mệt mỏi và kiệt sức, hắn đã sững sờ. Đứng ở cửa động chính là Lâm Kinh Vũ. Ánh mắt hai người bạn thời thơ ấu chạm nhau. Lâm Kinh Vũ gằn giọng nói: vị lão nhân trong tổ sư Từ Đường, có phải do ngươi sát hại hay không? Quỷ Lệ im lặng hồi lâu, rồi khẽ gật đầu đáp: phải. Ngay lúc bi kịch của hai người bạn lên đến đỉnh điểm, trận chiến bên ngoài cũng bước vào hồi gay cấn nhất. Thú thần hiến tế thi thể của 6 đại yêu thú, xung hợp chúng lại thành một con ác linh bạch cốt to lớn gấp 3 lần trước đó, rồi đứng trên đầu nó, điều khiển trận chiến. Đây chính là hình thái khủng bố nhất của hắn. Trước tình thế ấy, ba vị thủ lĩnh chính đạo và các trưởng lão còn lại hợp lực tấn công ác linh khổng lồ. Kiếm quang lóe ngang trời, thần hỏa chi diễm của Vân Dịch Lam không ngừng biến ảo, ngay cả pháp bảo trấn môn tối thượng Đại Bi Kim Luân cũng được Phổ Hoàng thượng nhân của Thiên Âm tự tung ra. Có thể thấy trận chiến này quyết liệt đến mức nào. Thế nhưng một ngón tay hắc ám nhỏ bé từ trong yêu khí vươn ra, nhẹ nhàng điểm một cái vào giữa trán của pháp tướng Phật tổ trên Kim Luân. Chỉ một cái chạm nhẹ, toàn bộ kim quang huy hoàng vỡ nát, tiếng tụng kinh im bặt, pháp bảo tối thượng của Phật môn trong chớp mắt liền bị thú thần phá nát. Cuộc chiến tiếp tục diễn ra, nhưng chỉ ít phút, 2 trong 3 vị thủ lĩnh chính đạo đã trọng thương, toàn quân chính đạo rơi vào tuyệt vọng tột cùng. Trong khi đại chiến ở Vân Hải Sơn đang đến hồi gay cấn nhất, ở một góc khác của ngọn núi, Quỷ Lệ và Lâm Kinh Vũ, hai người bạn thân thuở thiếu thời cuối cùng cũng đã đối mặt nhau. Không khí vô cùng nặng nề, rốt cuộc Lâm Kinh Vũ đã phá vỡ sự im lặng bằng một câu hỏi: vì sao ngươi lại lấy mạng lão bá? Đáp lại hắn, Quỷ Lệ chỉ lạnh lùng thốt ra 4 chữ: lão chặn đường ta. Câu trả lời vô cảm đó khiến hy vọng cuối cùng của Lâm Kinh Vũ biến mất. Hắn ngửa mặt lên trời, trong ánh mắt vừa có thất vọng vừa có thù hận. Sau đó, trảm long kiếm xuất vỏ, bích quang đại thịnh, Lâm Kinh Vũ hét lớn: tình nghĩa ngươi ta, hôm nay một đao hai đoạn. Dứt lời, một nhát kiếm chém xuống tảng đá giữa hai người, tạo ra một vết rạch sâu hoắm, vĩnh viễn không thể hàn gắn. Hành động tuyệt tình này cuối cùng cũng đã phá vỡ lớp vỏ bọc lạnh lùng của Quỷ Lệ. Sắc mặt hắn lần đầu tiên lộ ra vẻ thống khổ tột cùng, hai nắm tay siết chặt. Thấy vậy, Lâm Kinh Vũ càng tức giận, quát lớn rằng Quỷ Lệ đã đi sai đường. Nhưng Quỷ Lệ đột nhiên phá lên cười, một nụ cười đầy thê lương và thách thức. Hắn gằn giọng hỏi lại: ta lạc lối, thế nhưng con đường nào mới là đúng đắn? Con đường của ngươi ư? Thanh Vân Môn các người dựa vào đâu mà cho rằng mình là chính đạo? Cuộc đối thoại đã đi vào ngõ cụt, tình bạn đã vỡ, lý tưởng đối lập, chỉ còn lại một con đường duy nhất: trảm long kiếm đối đầu Thiêu Hỏa Côn. Một trận chiến sinh tử giữa hai người bạn thân nhất sắp sửa bùng nổ. Đến đây thì cũng hết tập 14/3 Chu Tiên. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.